Muốn tài lộc kéo đến, buôn bán thuận lợi thì làm theo lời Phật dạy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính chào quý vị thính giả, kính chào quý Phật tử. Chúng ta thường nghe nói rằng có đức mặc sức mà ăn, nhưng trong cuộc sống, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh doanh, buôn bán, nhiều người vẫn loay hoay tìm kiếm sự giàu có mà không hiểu rằng phước báo, tài lộc không tự nhiên đến, mà là kết quả của nhân duyên, của những gì chúng ta đã gieo trồng từ trước. Hôm nay, trong không gian tĩnh lặng này, chúng ta cùng nhau lắng nghe những lời dạy quý báu của Đức Phật về cách tạo ra tài lộc chân chính, buôn bán thuận lợi và duy trì sự thịnh vượng một cách bền vững. Liệu niệm Phật có giúp làm ăn phát đạt không? Làm sao để tài lộc đến mà không tổn phước? Người kinh doanh cần làm gì để buôn bán đắt theo lời Phật dạy? Hãy cùng nhau khám phá sau đây. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy rằng muốn có tài lộc dồi dào, không chỉ cầu nguyện là đủ, mà mọi thứ từ nhân duyên, và nhân duyên đó chính là sự nỗ lực chân chính, biết bố thí, giữ giới và tu tâm dưỡng tánh. Người đời thường nghĩ rằng giàu có là do may mắn hoặc do làm việc vất vả, nhưng thực tế tài lộc đến từ những hạt giống phước báo mà ta đã gieo từ trước. Nếu một người sống lương thiện, chân chính, biết bố thí, giúp đỡ người khác, thì dù làm bất cứ ngành nghề gì, họ cũng sẽ gặp thuận lợi. Tài lộc chẳng phải chuyện hên, gieo nhân chân chính, phước bền vững lâu. Buôn may chẳng bởi phép màu, tâm lành hạnh tốt, bạc vàng tự sinh. Nhiều người khi thấy ai đó giàu có, liền cho rằng họ gặp thời vận tốt, hay đơn giản là số hưởng. Nhưng theo lời Phật dạy, mọi sự thành công hay thất bại đều là kết quả của nhân duyên đã tạo từ trước. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy rằng tất cả những gì con người nhận được trong đời này, dù là tài sản, địa vị hay sự giàu có, đều không phải tự nhiên mà có, mà là kết quả của những nhân đã gieo trong quá khứ. Tài lộc đến từ 5 nguyên nhân chính sau đây. Bố thí, giúp đỡ người khác. Khi ta rộng lòng chia sẻ, giúp đỡ người khác trong lúc khó khăn, vũ trụ sẽ hồi đáp lại bằng sự sung túc. Giữ giới, làm ăn chân chính. Người buôn bán có tâm lương thiện, không lừa đảo, gian lận, tự nhiên thu hút được khách hàng trung thành. Chăm chỉ, tinh tấn trong công việc. Không ai thành công mà không có sự nỗ lực. Biết tri túc, quản lý tài sản khôn ngoan. Người biết tiết kiệm, không hoang phí, thì tài lộc không bị hao hụt. Tâm an lạc, biết ơn và niệm Phật. Khi tâm thanh tịnh, vận may tự đến, vì tư duy sáng suốt giúp đưa ra quyết định đúng đắn. Có người sinh ra đã giàu có người dù cố gắng cả đời vẫn nghèo khổ. Tại sao vậy? Trong Kinh Nhân Quả 3 đời, Đức Phật dạy rằng người đời nay giàu có là do kiếp trước đã bố thí, cúng dường, giúp đỡ kẻ khó khăn. Người đời nay nghèo khó là do kiếp trước keo kiệt, chỉ biết giữ riêng cho chính mình. Vậy nếu kiếp trước ta chưa gieo đủ nhân lành, ta có thể thay đổi vận mệnh ngay trong kiếp này bằng cách hành thiện, bố thí và sống lương thiện. Giàu sang không phải chuyện may, nhân xưa gieo đúng, quả nay mới thành. Đời này muốn lộc tươi xanh, làm lành giúp đỡ, chân thành chẳng phai. Xưa có một thương nhân nghèo khổ, mỗi ngày ông đều đi làm thuê kiếm sống. Một hôm, ông nghe một vị cao tăng giảng rằng muốn giàu có bền vững, hãy biết bố thí và giữ giới. Dù nghèo, nhưng ông vẫn dành một phần nhỏ thu nhập để bố thí cho người nghèo, đồng thời làm ăn ngay thẳng, không gian dối. Một thời gian sau, công việc của ông ngày càng thuận lợi. Từ một người làm thuê, ông trở thành chủ tiệm nhỏ, rồi mở rộng thành một thương gia lớn. Điều này chứng minh rằng tài lộc không phải từ trên trời rơi xuống, mà là do nhân duyên tốt mà ta đã gieo trồng trong quá khứ.
Đức Phật từng dạy về tứ sự cúng dường gồm y phục, thực phẩm, chỗ ở và thuốc men. Khi chúng ta mở lòng giúp đỡ người khác, những điều tốt đẹp cũng sẽ quay trở lại với chính mình. Trong lĩnh vực kinh doanh, nếu chúng ta sống quá ích kỷ, chỉ biết lợi cho chính mình mà không nghĩ đến lợi ích chung, sớm muộn tài lộc cũng hao mòn. Ngược lại, nếu làm ăn có tâm, biết chia sẻ, giúp đỡ khách hàng, đối tác, nhân duyên, thì chính sự cho đi ấy sẽ tạo nên nhân duyên tốt lành cho công việc của chúng ta. Của cho không mất đi đâu, hôm nay giúp đỡ ngày sau phước dày. Giàu sang chẳng phải trời ban, tâm lành ý thiện phước sanh muôn đời. Người buôn bán, kinh doanh nếu muốn phát triển lâu dài, không thể thiếu một yếu tố quan trọng, đó là giữ giới. Giữ giới không chỉ giúp tâm thanh tịnh mà còn giúp tránh các nghiệp xấu khiến tài sản tiêu tan. Một số giới luật quan trọng đối với người kinh doanh như sau: không nói dối, lừa gạt khách hàng; không buôn bán gian lận, trục lợi từ sự đau khổ của người khác; không làm nghề sát sinh, phá hoại môi trường, tổn hại đến nhân sinh. Trong Kinh Thiện Sanh, Đức Phật dạy rằng ai giữ giới, sống chân thật, làm ăn chính đáng thì sẽ có cuộc sống an vui, phước báo lâu dài. Giữ lòng ngay thẳng mà đi, tài cao đức lớn, lộc thì bền lâu. Lừa người của hưởng một thời, hậu vận gian khó, nghiệp đời trả vai. Trong cuộc sống, nhiều người cho rằng giàu có là sở hữu thật nhiều tiền, tài sản. Nhưng theo lời Phật dạy, giàu có thực sự là biết đủ, không bị lòng tham chi phối. Lòng tham giống như cái giếng không đáy, càng có nhiều, con người lại càng muốn nhiều hơn, vì tham mà. Người ta lao vào làm việc đến kiệt sức, quên đi sức khỏe gia đình. Có người bất chấp đạo đức, lừa đảo để làm giàu. Người giàu có nhưng không bao giờ thấy hạnh phúc, vì luôn sợ mất đi tài sản của mình. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng không có ngọn lửa nào mạnh bằng lòng tham, không có dòng sông nào lớn bằng sự ham muốn. Người tham bạc, bạc xa rời, càng ôm giữ chặt lại rơi rất nhiều. Lòng tham như lửa cháy thiêu, biết đủ an lạc, phước nhiều hơn mong. Có một câu chuyện trong Kinh Tăng Chi Bộ về một thương nhân giàu có. Ông ta có vô số tài sản nhưng vẫn chưa thấy đủ, luôn tìm cách đầu tư nhiều hơn, tích trữ nhiều hơn. Một hôm, khi băng qua biển để tìm vàng, tàu của ông gặp bão và ông mất trắng tất cả. Trước khi qua đời, ông than rằng giá như ta biết đủ, ta đã không đánh đổi tất cả để rồi mất sạch. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng sở hữu nhiều nhưng không biết tận hưởng, không biết giúp người, tài sản chỉ là gánh nặng. Khi chết đi, tiền bạc cũng không mang theo được gì, chỉ có phước báo mới theo ta mà thôi. Của nhiều nhưng chẳng đủ đầy, lòng tham vô đáy đời này lầm than. Tri túc đời sống an nhàn, bạc tiền không thiếu phước sanh bền lâu. Đức Phật từng nói rằng người biết đủ là người giàu có nhất, người tham lam là người nghèo khổ nhất. Bởi vì người biết đủ thì tâm luôn an vui, không lo lắng, không muộn phiền. Người không tham thì ít tranh đấu, cuộc sống thanh thản hơn. Khi sống giản dị, bớt mong cầu, ta có thể tận hưởng từng khoảnh khắc quý giá. Cần chi lắm bạc nhiều vàng, tâm an ý đủ mênh mang phước lành. Người tham ôm mộng mong manh, mất đi lại khổ, tranh giành mãi thôi. Muốn có phước báo lâu dài, thay vì tham lam tích lũy, hãy học cách chia sẻ và giúp đỡ người khác. Khi ta bố thí, giúp đỡ người nghèo, phước báo gia tăng. Khi ta sống đơn giản, không xa hoa phù phiếm, tâm không bị xao động. Khi ta làm ăn chân chính, không mưu mô thủ đoạn, tiền bạc đến một cách bền vững. Hạnh phúc không nằm ở số tiền ta có, mà ở sự bình an trong tâm hồn. Tri túc đời sống nhẹ nhàng, giàu sang đâu chỉ bạc vàng đầy kho. Tâm lành sống thiện không lo,
phước bền vững mãi chẳng lo mất gì. Một trong những nguyên nhân khiến tài lộc hao tổn chính là lòng tham không đáy. Người kinh doanh nếu quá tham lam, muốn giàu nhanh bằng mọi cách, bất chấp thủ đoạn, thì sớm muộn cũng gặp quả báo. Đức Phật dạy rằng, người biết đủ là người giàu nhất, người tham lam là người nghèo nhất. Có những người cả đời chạy theo đồng tiền, nhưng tâm luôn bất an, sợ mất, sợ thiếu. Ngược lại, có những người sống giản dị, biết đủ, luôn cảm thấy an lạc và hạnh phúc. Nhiều người không biết rằng niệm Phật cũng là một cách thu hút tài lộc. Khi tâm thanh tịnh, trí sáng suốt, chúng ta dễ đưa ra những quyết định đúng đắn, tránh xa những con đường sai lầm. Đặc biệt khi niệm Phật, ta kết nối được với từ trường thiện lành của chư Phật, giúp công việc hanh thông hơn. Bạn có thể phát nguyện trước Phật rằng, con nguyện sống chân chính, buôn bán lương thiện, không gian dối, không làm hại ai, nguyện hồi hướng công đức để cuộc sống luôn an vui. Niệm Phật chẳng phải để cầu, tài lộc từ đó bền lâu vững bền. Tâm lành thì cảnh chẳng đen, một lòng tinh tấn Phật bên hộ trì. Kính thưa quý vị và các bạn, qua những lời dạy của Đức Phật, chúng ta hiểu rằng tài lộc không phải từ trên trời rơi xuống, mà là kết quả của phước báo, của những hành động thiện lành mà chúng ta đã gieo trồng. Nếu muốn công việc làm ăn phát đạt, hãy nhớ rằng buôn bán chân chính không gian dối, bố thí giúp đỡ người khác để tạo duyên lành, giữ giới tránh xa nghiệp xấu, biết đủ là hạnh phúc, không tham lam vô độ. Niệm Phật để tâm an trí sáng, tránh họa xui rủi. Mong rằng những chia sẻ này sẽ giúp quý vị có thêm niềm tin vào con đường kinh doanh chân chính, để không chỉ giàu có về vật chất mà còn an lạc về tinh thần. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ đề, hết một báo thân này, đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.